chảy xuống như thác nước ấy. Vừa lấy hết mẹ. Đấy được rồi. Đừng nghịch mà Thảo, đừng nghịch vào. Hôm nay mình sẽ biểu diễn pết vếp cho anh em xem nha. Nước xoáy này. Khán quá. Có xoáy ở chỗ Thảo xoáy lên kìa. Thảo ấy, Thảo xoáy xong bắt đầu Thảo mới thổi ấy. Thảo mày cứ làm máy một hơi của anh. Sao cứ không làm được xoáy nhỉ? Mọi người ta làm được. Mày làm máy hơi của anh rồi. Mọi người thử rồi. Thổi mạnh không? Xong như này. Nó vẫn đang đi xoáy. Đấy. Đó chữa anh em. Của anh này. Của em cũng có. Bắn nước này. Ở trong này vẫn đọc lại này. Em biết có. Ngon quá. Của em đây này. Gió không ra đâu vậy. Nó còn sâu ấy. Cái Thảo nó sâu quá.